giới thiệu với các bạn một sản phẩm vô cùng hữu ích. Đó chính là máy hàn điện WELDCOM MAXI 120. Với những ưu điểm vượt trội như công suất siêu khỏe, độ bền cực cao và trọng lượng rất nhẹ, chỉ 3,5 cân, tính năng tiết kiệm điện lên tới 60%. Máy hàn điện WELDCOM MAXI 120 là một trong những sản phẩm máy hàn được ưa chuộng nhất hiện nay, được sử dụng rộng rãi trong gia đình, trang trại và các xưởng cơ khí. Nếu như bạn đang muốn tìm mua một chiếc máy hàn gia đình gọn nhẹ nhưng chưa biết nên chọn loại sản phẩm nào, thì hy vọng qua clip review ngày hôm nay, bạn có thể tìm được câu trả lời dành cho riêng mình. Với những thông tin chân thực mà chúng tôi vừa chia sẻ, các bạn sẽ có thêm cho mình lựa chọn khi mua máy hàn gia đình. Hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình review kế tiếp của Kowon. Và đừng quên subscribe kênh của chúng mình các bạn nhé!